Dưới nắng sớm dịu dàng của một buổi sáng quê, tôi thấy bóng mẹ lom khom sau hè, tay cẩn thận cắt từng bẹ nha đam mập mạp. Mấy chậu nha đam ấy, mẹ trồng từ hồi tôi còn bé, đặt nơi góc sân sau, nơi nắng vừa đủ, gió vừa khéo. Lưỡi dao trên tay mẹ sắc ngọt, đường cắt dứt khoát, nhựa trắng chảy ra từ thân lá xanh dày, dính dính lên đôi tay đã sạm nắng tháng năm. Tôi ngồi bên hiên, lặng im nhìn theo dáng mẹ. Cái cảnh ấy quen lắm, yên bình lắm. Cứ hễ trời nóng là mẹ lại chuẩn bị làm món nha đam trộn đường, món ăn giải nhiệt giản dị mà tôi mê suốt thời tuổi thơ. Chút nữa thôi, mùi thơm lành lạnh, giòn mát của nha đam sẽ quyện cùng vị ngọt nhẹ của đường phèn, lan khắp gian bếp nhỏ. Cũng như bao lần tôi từ xa mà nhớ đến, nhớ mẹ, nhớ quê, chỉ từ một món quà một mặt sau hè. Mẹ vừa cắt xong những bẹ nha đam to mập ngoài sau hè thì lặng lẽ xách rổ vào, ngồi thụp xuống bên cái cống nước quen thuộc cạnh bếp. Nơi ấy, cái chỗ sát góc nhà, nền xi măng đã nhẵn bóng vì bao nhiêu năm rửa rau, vo gạo, làm cá, làm mắm, chính là căn bếp thứ hai của mẹ. Tôi vẫn nhớ, hồi nhỏ có hôm trời nóng như đổ lửa, cũng thấy mẹ ngồi đó, trước một rổ nha đam tươi rói, đôi tay cầm cùi gọt gọt, rửa, còn miệng thì cứ khe khẽ hát một điệu dân ca không đầu không đuôi. Giờ lớn rồi, xa quê đã lâu, cảnh ấy vẫn nguyên vẹn trong trí nhớ tôi, như một thước phim cũ, chỉ cần khẽ chạm là sống dậy nguyên mùi, nguyên sắc. Mẹ đặt rổ nha đam trước mặt, rút con dao nhỏ cán gỗ đã mòn ra khỏi chiếc rổ nhựa cũ. Tay mẹ, dù đã gầy và nổi gân xanh, vẫn rất chắc khi cầm dao. Mẹ bắt đầu tỉ mỉ lạng bỏ lớp vỏ xanh bên ngoài từng bẹ nha đam. Tay trái giữ bẹ nha đam trơn trượt, tay phải lướt lưỡi dao nhẹ nhàng như thợ bạc gọt đá quý. Tôi biết cái này khó lắm, không phải ai cũng làm được. Nha đam cắt ra là trơn như bôi mỡ, cầm không khéo là văng khỏi tay liền. Nhưng mẹ thì làm như không, dáng điềm đạm, ánh mắt chuyên chú, động tác thuần thục như thể đã làm cả ngàn lần rồi vậy. Mỗi khi lớp vỏ xanh được lạng bỏ đi, phần thịt nha đam trắng trong, mềm mịn như thạch hiện ra, nhìn đã thấy mát lạnh. Mẹ thường xẻ nhỏ thành từng dải dài, rồi cắt hạt lựu vừa miệng, sau đó đổ hết vào cái thau nước muối loãng đã chuẩn bị sẵn để khử nhớt. Tôi thấy từng miếng nha đam lấp lánh dưới nắng, trôi lững lờ trong thau nước, như thể những viên ngọc mát lành từ lòng đất mẹ gửi lên. Thỉnh thoảng, mẹ lấy tay khuấy nhẹ, mấy lần xả nước, rồi bóp sơ bằng muối hoặc chút nước cốt chanh để nha đam đỡ nhớt và giòn hơn. Tôi ngồi kế bên, nhìn mẹ làm mà lòng rưng rưng. Một hành động tưởng như rất nhỏ thôi, một món ăn chẳng hề cầu kỳ, vậy mà sao chứa đựng bao nhiêu tình cảm, bao nhiêu kỷ niệm. Có lẽ bởi chính đôi tay mẹ làm ra nó, trong không gian ấy, giữa cái bình dị, một mạc của quê hương mà lòng tôi mới thấy bồi hồi đến vậy. Mẹ không nói gì nhiều, chỉ thỉnh thoảng ngẩng lên cười nhẹ khi bắt gặp ánh mắt tôi. Cái này làm chơi chơi thôi chớ có gì đâu, mẹ nói như mọi lần, giọng rặt miền Trung nghe vừa mộc vừa ấm. Nhưng tôi biết, để có được tô nha đam mát lạnh, ngọt nhẹ kia, mẹ đã phải tốn bao công, từ chọn giống, ươm cây, chăm mướt từng ngày, đến lúc thu hoạch, sơ chế cho sạch, cho giòn, cho ngon. Đó là công phu của một người đã yêu thương và gắn bó với đất, với cây, với bếp, suốt cả đời. Tôi đưa tay định phụ mẹ rửa, mà mẹ cười xua, thôi để đó, con ngồi chơi đi, nước này trơn lắm, ướt áo bây giờ. Tôi biết mẹ muốn tôi chỉ ngồi đó, ngắm mẹ làm như ngày bé. Cái cảm giác được quay về, được thấy mẹ còn đó, còn khỏe, còn làm những món thân quen, quý giá hơn bất cứ điều gì tôi từng tìm kiếm nơi phố thị. Tiếng nước chảy róc rách bên cống, tiếng dao khẽ gõ vào mép thau, tiếng gió thổi lùa qua tàu chuối phía sau, tất cả hợp thành một bản nhạc quê hương nhẹ tên, giản dị mà đủ sức làm lòng người dịu lại. Bao năm sống ở xứ người, có những chiều cuối tuần tôi nằm nhìn trần nhà mà nhớ tiếng nước cống quê mình, nhớ dáng mẹ lom khom sơ chế nha đam, nhớ cả mùi nắng thấm trên áo bà. Có lần ở bên đó, tôi cũng mua thử nha đam về làm, theo công thức trên mạng. Nhưng nha đam ở siêu thị thì khác lắm, không tươi, không thơm, không có mùi đất, mùi nắng như ở nhà. Tôi làm rồi đổ bỏ, không phải vì dở, mà vì thấy nhạt. Nhạt không phải ở vị, mà ở cảm xúc. Món ăn ấy cần không khí quê, bàn tay mẹ, cần cả tiếng gió, tiếng chim, tiếng thời gian thấm trong từng kẽ lá. Giờ nhìn mẹ ngồi đó, lưng khom, tóc đã điểm bạc, tay vẫn còn dẻo dai nhưng không còn nhanh nhẹn như xưa. Tôi chỉ ước thời gian có thể ngừng lại đôi chút, để tôi được ở cạnh mẹ lâu hơn, được nghe mẹ kể chuyện xưa, được cùng mẹ làm món nha đam đường giản dị mà đầy ắp ký ức. Một lúc sau, mẹ xả lần nước cuối, nhìn miếng nha đam đã trong veo, sạch nhất, rồi bê cả thau lên hiên,
chuẩn bị mang vào trộn với đường phèn giã nhỏ. Tôi lặng lẽ đứng dậy, bước theo sau mẹ. Trong khoảnh khắc ấy, tôi không còn là người lớn nữa. Tôi lại là đứa trẻ ngày nào chạy theo bóng dáng mẹ trong chiều quê vàng ươm nắng, lòng háo hức vì sắp được ăn món ngon. Và tôi thầm biết, chính những khoảnh khắc bình dị này mới là phần quý giá nhất trong cuộc đời, là gốc rễ khiến người đi xa dẫu đi bao lâu, bao xa, vẫn luôn hướng về, vẫn mãi đau đáu một nỗi nhớ mang tên quê hương. Mẹ tôi vẫn ngồi bên cống nước, lưng hơi khom, tóc rối nhẹ vì gió. Dáng mẹ nhỏ nhưng chắc, đôi vai gầy gò nhưng kiên định, như để chống đỡ biết bao mùa nắng mưa quê nhà. Bàn tay rám nắng thoăn thoắt lạng bỏ từng lớp vỏ nha đam xanh biếc, để lộ phần thịt trắng trong, mát rượi như một viên thạch trời ban. Tôi ngồi đó, lặng yên như một khán giả không muốn bỏ lỡ bất kỳ khung hình nào trong thước phim đời thường đẹp đẽ đang diễn ra trước mắt mình. Tôi thấy rõ từng chi tiết nhỏ, tiếng dao lướt nhẹ trên lớp vỏ trơn trượt phát ra âm thanh như tiếng lụa xé, tiếng nước rơi lộp bộp trên nền xi măng khi mẹ rửa từng miếng nha đam vừa gọt xong, tiếng gió lùa qua rặng tre cuối vườn như một bản hòa tấu mộc mạc của quê hương. Lâu lắm rồi tôi mới nghe lại tất cả những âm thanh ấy cùng một lúc, thứ âm thanh không tìm thấy giữa lòng phố thị đông đúc, chỉ có thể nghe bằng trái tim nơi quê nhà. Mẹ lấy thêm một bẹ nha đam nữa trong rổ, đặt lên bàn tay trái. Tay phải cầm dao, đầu hơi nghiêng, ánh mắt dõi theo từng đường lưỡi dao. Cái nhìn ấy không chỉ là sự tập trung, mà còn là trầm mặc của người đã sống trọn đời với đất, với cây, với những món ăn dân dã mà đậm đà tình thân. Tôi chợt nhớ những ngày còn bé, mẹ cũng ngồi y như vậy, nhưng bên cạnh là tôi, nhỏ xíu, mắt hau háu nhìn, luôn tò mò vì sao cái thứ trơn tuột này lại thành món tráng miệng ngọt lành mẹ hay cho tôi ăn mỗi chiều hè. Tôi nhớ như in cảm giác được mẹ đưa cho miếng nha đam đầu tiên, lúc còn lạnh, còn thơm mùi đường phèn, miếng thạch mát liệm như chảy tan trong miệng. Không phải món ngon cao lương mỹ vị gì, chỉ là nha đam trộn đường thôi, vậy mà là cả một phần tuổi thơ tôi. Mỗi lần thấy mẹ gọt nha đam, tôi như thấy lại chính tôi, một phiên bản nhỏ bé từng ngồi thụp bên mẹ, chống tay lên đầu gối, đợi từng lát nha đam rớt vào rổ để thò tay bốc vụng một miếng rồi bỏ chạy. Mẹ giả vờ la nhưng không bao giờ đánh, chỉ nhắc, ăn sống coi chừng ngứa đó con. Giờ thì chẳng ai rượt tôi nữa, nhưng cũng chẳng ai gọt nha đam mỗi tuần như xưa, trừ mẹ. Từng cử chỉ của mẹ không vội vàng, như thể bà đang trò chuyện với từng bẹ nha đam, lắng nghe chúng kể chuyện đất, chuyện nắng, chuyện thời gian. Tôi thấy mẹ dừng lại một chút, đưa tay vuốt lại tóc, rồi lại tiếp tục. Nhịp gọt vỏ cứ đều đều, như nhịp sống của làng quê, chẳng ồn ào, chẳng gấp gáp, cứ nhẹ nhàng trôi, để người sống trong đó không thấy mệt, chỉ thấy bình yên. Đôi khi, mẹ lại chậm rãi ngẩng đầu nhìn về cuối vườn, nơi có cây mít già đang đổ bóng. Có lẽ mẹ cũng đang nhớ thời chưa có tôi, nhớ cha tôi lúc còn sống, nhớ những buổi chiều ngồi bên cống này cùng mấy bà hàng xóm vừa gọt nha đam vừa kể chuyện làng. Quê nhà không chỉ giữ kỷ niệm của tôi, mà còn là nơi cất giữ cả một đời người đàn bà, từ ngày làm dâu cho đến khi tóc bạc. Mỗi miếng nha đam được mẹ gọt xong đều được thả vào một cái thau nước trong vắt. Miếng nào miếng nấy tròn trịa, đều nhau, trông như pha lê. Có khi mẹ ngâm thêm chút nước chanh cho bớt nhớt. Tôi đưa tay nhón thử một miếng, vẫn trơn trượt như xưa, mát rượi đầu lưỡi. Mẹ thấy vậy thì cười khẽ, chưa có đường, ăn đâu có ngon. Nhưng tôi biết, miếng nào qua tay mẹ cũng là ngọt, không phải ngọt đường mà là ngọt của ký ức. Trời dần chuyển về trưa, nắng loang qua những kẽ lá, ánh sáng chảy dài trên mái tóc mẹ như dệt chỉ vàng. Tôi nhìn mãi hình ảnh ấy, muốn khắc ghi thật kỹ. Đã bao lần tôi đi xa, mang theo cả trăm hình ảnh xứ người, nhưng chỉ cần nghĩ tới mẹ ngồi bên cống gọt nha đam là tất cả lùi lại phía sau. Vì quê hương, với tôi, bắt đầu từ những gì nhỏ bé như thế, một gốc cây sau hè, một chiếc rổ nhựa cũ, một bàn tay gầy và một món ăn không ai nấu ngon bằng mẹ. Gió thoảng qua mang theo mùi thơm thoang thoảng của cây cỏ quê nhà. Con chó vàng già nằm cạnh cống khẽ vẫy đuôi, mắt liêm diêm. Mấy con chim sẻ kêu lách chách trên hàng rào râm bụt. Mọi thứ đều yên ổn, nhẹ nhàng như chưa từng có những bon chen ngoài kia. Cảnh ấy, âm thanh ấy, hương ấy là điều duy nhất khiến người đi xa luôn muốn quay về. Tôi ngồi đó, không cần nói gì, chỉ lặng nhìn mẹ. Trong lòng tôi, mọi điều đều dội lên một nỗi thương tha thiết, thương mẹ, thương tuổi thơ, thương những điều giản dị mà khi xa rồi mới thấy quý vô cùng. Mẹ gọt xong mớ nha đam cuối cùng thì đứng dậy, giũ nhẹ váy, rồi cúi xuống bê thau nha đam trong vắt vào nhà. Tôi bước theo sau mẹ, mà lòng như bước vào một giấc mơ tuổi nhỏ, nơi mọi thứ đều quen thuộc, mọi vị đều thân thương,
và mọi hình ảnh đều lưu lại trong trái tim không cách nào phai mờ. Có lẽ, trong suốt cuộc đời, chúng ta sẽ đi qua nhiều vùng đất, gặp nhiều con người, nếm nhiều món ngon. Nhưng chỉ quê hương, chỉ những điều bé nhỏ như bóng dáng mẹ bên cống nước, mùi nha đam trộn đường, tiếng dao lách cách trên thớt gỗ mới thực sự neo giữ trái tim ta. Quê hương không cần ồn ào để được nhớ, chỉ cần hiện diện bằng tình yêu, bằng sự hy sinh thầm lặng như mẹ là đủ để một người con, dù đi xa bao lâu, vẫn luôn tìm đường quay trở lại.